Rời Lampang, địa điểm tiếp theo trong chuyến đi khám phá Bắc Thái của tôi là Nan. Nan là một thị trấn nhỏ cách Lampang hơn 230 km về phía đông. Đường đi từ Lampang tới Nan rất đẹp, đặc biệt là khúc đi qua các vườn quốc gia. Nếu có dịp trở lại đây, tôi nhất định sẽ tự lái xe để cảm nhận được vẻ đẹp nơi này một cách trọn vẹn hơn. Sau hơn 4 tiếng, cuối cùng tôi cũng tới được Nan vào cuối buổi chiều. Do hostel tôi ở nằm ngay sát bến xe nên tôi chỉ cần cuốc bộ vài bước là tới. Quán tôi chọn ăn tối hôm nay là láp lọp mùm. Quán này là một nhà hàng địa phương chuyên về láp, món salad thịt xay trộn với các loại gia vị và rau thơm, ăn kèm với rau sống. Tôi order món láp heo kèm một đĩa cổ heo nướng. Láp ăn ok, cổ heo thì vì hết thịt nên quán mix cả thịt cổ với nội tạng heo nên tôi không ưng lắm. Lúc tôi đi ăn thì chỉ thấy có các gia đình Thái Lan nên tôi nghĩ quán này khá authentic nha các bác. Quán này nằm khá khuất nên nếu các bác ghé thì có thể để ý cái cổng vào như tôi đã quay nhé. Sáng hôm sau tôi tỉnh dậy sớm và ghé chợ buổi sáng ở Nan. Đúng là vì là chợ buổi sáng nên hôm nay trong chợ có sức sống hơn hẳn so với chiều hôm qua. Mời các bác lượn một vòng chợ quê cùng tôi nhé. Dạo xong một vòng chợ, tôi bắt đầu lịch trình của ngày hôm nay. Điểm đến đầu tiên của tôi là Wat Sipanton. Chùa này nổi bật với một lớp sắt vàng. Bên ngoài chùa còn có một chiếc thuyền dài khá ấn tượng nữa. Ngôi chùa tiếp theo tôi ghé là Wat Minh Mường. Xưa kia đây là một ngôi chùa cổ bị bỏ hoang. Khi cột trụ của thành phố được tìm thấy ở khu tàn tích của chùa đã được lập lại vào thế kỷ thứ 19 với tên gọi như ngày nay. Cột trụ có phần đế làm bằng gỗ và được trang trí với các lá vàng. Tôi đặc biệt mê kiến trúc lá nà đương đại màu trắng ngà của chùa và highly recommend cái chùa này nếu các bác có dịp tới Nan nhé. Sau đó tôi ghé Wat Phú Min, ngôi chùa được mệnh danh là nổi tiếng nhất ở Nan và từng được lấy làm hình ảnh trên tờ một bạt Thái trong Thế chiến thứ hai. Chùa được xây dựng từ năm 1596 với kiến trúc lá nà vô cùng độc đáo. Chùa được xây dựng để trông giống như đang đặt trên lưng của hai con rắn khổng lồ. Kiến trúc bên trong chùa cũng là một ví dụ điển hình cho kiến trúc của người Tài Lứ hay là dân tộc Lự ở Việt Nam, với cột trụ làm bằng gỗ tích và những bức vẽ trên tường mang hình ảnh thờ cúng, sinh hoạt. Trang phục của dân tộc này có niên đại khoảng 200 tuổi. Bức họa nổi tiếng nhất ở đây là Whisper of Love, dịch ra tiếng Việt có nghĩa là lời thì thầm của tình yêu, với hình ảnh của một người đàn ông nói thầm vào tai người phụ nữ. Bức họa này cũng đã trở thành biểu tượng của thị trấn Nan. Nếu các bác có cơ hội ghé Nan, đây là một địa điểm must visit nha. Nằm chéo với Wat Phú Min là một ngôi chùa đồ sộ có tên là Wat Pratajangkham Wodawihan. Đây là một ngôi chùa hoàng gia lâu đời được xây dựng vào năm 1406 và là địa điểm tổ chức các nghi lễ Phật giáo quan trọng của những người cai trị Nan trong quá khứ. Kiến trúc của chùa bị ảnh hưởng bởi phong cách Sukhothai với tháp xá lợi mang hơi hướng Sri Lanka. Giờ ngồi coi lại các footage vẫn mê mẩn kiến trúc của chùa, nên đây cũng là một điểm must visit nữa nha các bác. Ngôi chùa cuối cùng ở trung tâm thị trấn tôi ghé là Wat Hổ Khoàng. So với những chùa bên trên thì chùa này khiêm tốn hơn về cả diện tích lẫn độ nổi tiếng, nhưng cũng không khiến chùa mất đi sự hấp dẫn riêng. Không rõ chùa được xây dựng từ bao giờ, nhưng chùa được khôi phục vào năm 1882 và được công nhận là di tích lịch sử quốc gia vào năm 1990. Sau khi viếng thăm các ngôi chùa cổ kính ở Nan, tôi ghé Khùng Chau Ratchabut. Đây là một bảo tàng nhỏ về lịch sử và văn hóa Nan được đặt trong một căn nhà gỗ cổ. Đáng tiếc là lúc tôi đến bảo tàng đóng cửa nên tạm lỗi hẹn, nhưng bù lại tôi gặp được một em mèo siêu xinh. Một di tích lịch sử khác ở trung tâm Nan là tường thành cổ. Đây là một minh chứng lịch sử quan trọng cho việc hình thành một nhà nước bên bờ sông Nan. Khu vực này thích hợp để dạo bộ nên recommend các bác có thể ghé vào đầu giờ sáng hoặc cuối buổi chiều để hưởng thời tiết dễ chịu nha. Tầm trưa tôi bắt sóng theo để đi về phía bắc của tỉnh. Dự định của tôi là sẽ đi Pùa, một huyện miền núi hơn một chút để khám phá thiên nhiên của tỉnh. Tuy nhiên tôi lại sợ không có đủ thời gian để quay lại nên tôi lại đi chùa các bác ạ. Thiên nghĩ chuyến đi Nan lần này không khác gì du lịch kiến trúc văn hóa tâm linh.
Chùa tôi ghé là Wat Nong Bua. Đây là một ngôi chùa cổ xây dựng vào năm 1862 theo phong cách tài lữ. Cũng giống như Wat Phu Min, chùa này có những bức vẽ trên tường về cuộc sống của người tài lữ. Đặc biệt ở chùa còn có các cô chú người tài lữ biểu diễn nhạc cụ truyền thống cho khách tham quan hàng ngày nữa. Đằng sau chùa có mô hình một căn nhà của người tài lữ với các hoạt động hàng ngày của họ. Tôi có xem trên một số video thì bình thường sẽ có người ở đây để giới thiệu cho khách tham quan, nhưng đáng tiếc hôm tôi đến không có ai, nên tôi sẽ dẫn các bác đi coi một vòng căn nhà này nha. Trở về thành phố, tôi chọn ngồi cà phê ở Upland Tea House để làm một số việc. Quán này theo phong cách Nhật Bản về cả kiến trúc lẫn đồ uống nên khá zen. Ngôi chùa cuối cùng tôi ghé ngày hôm ấy là Wat Xuân Tàn. Thực ra tôi không biết về chùa này, nhưng đi từ quán cà phê đến chỗ ăn thấy chùa đẹp quá nên lại quyết định ghé vào. Về đọc rồi mới biết đây cũng là một trong những ngôi chùa đẹp và cổ nhất ở Nan và niên đại từ thế kỷ thứ 15. Quán tôi ăn tối là Tiểu Quẩy Tên. Quán này không có tên tiếng Anh trên Google Maps nên các bác muốn ghé thử thì copy paste tên tiếng Thái nha. Đây là một quán ăn nhỏ chuyên các món mì hủ tiếu nằm sát giạt chợ. Tôi chọn ăn hủ tiếu tôm yum và nó siêu ngon các bác ạ. Tìm được một hidden gem vui hết cả buổi tối. Buổi sáng cuối cùng ở Nan, tôi dậy sớm và tiếp tục chuyến du lịch tâm linh bằng việc đi chùa Wat Phra Khảo Nói. Chùa này nổi tiếng với một tượng Phật bằng vàng cao 9 mét và nằm trên một ngọn đồi nhìn xuống thành phố, nên tôi quyết định quốc bộ 30 phút từ hostel lên chùa, coi như tập thể dục buổi sáng luôn. Phải công nhận là chùa rất đẹp và tượng Phật bằng vàng cũng rất hoành tráng. Chỉ hơi tiếc một chút là hôm tôi đi trời mù nên view của tôi chỉ là một thị trấn Nan mù sương. Nhưng kể ra mịt mù như thế này cũng có cái đẹp riêng của nó. Thời điểm đẹp nhất để ghé chùa là vào sáng sớm để ngắm bình minh hoặc chiều muộn để ngắm hoàng hôn. Đi chùa xong tôi đi ăn sáng ở quán Rán Khao Sòi Khun Nhài Nan. Nếu các bác coi clip trước của tôi thì chắc đã biết sự đam mê của tôi với khao sòi. Quán này nhỏ và xinh xắn, đồ ăn ra nhanh, vị cũng tương đối ổn, nên nếu các bác muốn thử khao sòi ở Nan thì có thể ghé thử nha. Điểm đến cuối cùng trong chuyến đi lần này là Bảo tàng Quốc gia Nan. Đây từng là nơi làm việc của Thống đốc Hoàng gia tỉnh. Năm 1932 nơi này trở thành tòa thị chính và tới năm 1974 được cải tạo thành bảo tàng như ngày nay. Bảo tàng gồm 2 tầng, tầng 1 trưng bày về các dân tộc sinh sống ở Nan và tầng 2 trưng bày về lịch sử cũng như các cổ vật được tìm thấy ở tỉnh.
Tôi ưng bảo tàng này không chỉ vì tôi vốn là người đam mê đi bảo tàng, mà còn vì kiến trúc của nơi này nữa. Kiến trúc của tòa nhà là sự pha trộn giữa phong cách châu Âu dưới thời vua Rama V và nghệ thuật bản địa. Đặc biệt, tòa nhà có rất nhiều cửa sổ để đón ánh sáng mặt trời. Chuyến đi Nan tới đây là kết thúc. Hẹn các bác ở phần sau về chuyến đi tới cực Bắc của Thái Lan nha.